áp lực nghẹt thở trước những trận đấu lớn, tôi luôn cần dũng khí để vượt qua. Dũng khí nuôi dưỡng từ niềm tin của ba. Dũng khí chui rèn từ các giải đấu trẻ của Yamaha suốt thời thơ ấu. Yamaha Sirius khơi dậy đam mê trong tôi. Cùng Yamaha không ngừng mơ ước. Cùng Yamaha mạnh mẽ đối mặt. Cùng dũng khí vượt qua, tỏa sáng rực rỡ. Yamaha Sirius, 20 năm bền bỉ và mạnh mẽ chắp cánh tài năng Quang Hải.